Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn với các bạn cách tháo cái laptop Asus VivoBook. Mã máy của khách là A412F. Máy này là tình trạng hư bàn phím. Đây. Máy này khách có báo là thay bên hãng rồi. Không biết thay bao lâu chưa nhưng mà nghe nói là không bảo hành. Giờ đây mình sẽ tiến hành mình thay thế cái bàn phím này. Và sẵn quay lại hướng dẫn với các bạn cách tháo lắp và thay cái bàn phím cái laptop Asus VivoBook A412F này. Rồi mình bắt đầu. Đặt mặt sau của máy, đây có cái nút này che lại đó, mình mở ra có tất cả các ốc đây mình tháo ra hết. Đây máy của khách bị thiếu ốc sẵn, thiếu 2 con. Rồi ok, đây là giữa tiếp xúc giữa mặt C và mặt D. Mình dùng cái thanh lẫy mỏng chọc thấy không, cái dòng này vỏ nó hơi khít, hơi bị nặng tay. Ok, rồi mình tách ra từ từ, dùng nhẹ các bạn, tránh tình trạng cái mẻ cái máy của khách. Mẻ một tí thì sẽ mất thẩm mỹ à, nhiều khi khách ta không vui đó, mình nên kỹ mới được. Ok, về mình lấy được mặt D của máy ra. Đây là toàn bộ máy của máy khách. Giờ trước tiên mình làm gì làm, mình phải tháo cái nhắc pin này ra trước, tháo cục pin ra, gỡ cục pin ra để cho an toàn. Đây mình đã lấy được cục pin. Đây là bàn phím mới. Trước khi mình thay thế bàn phím mới vào thì mình test trước cái bàn phím này coi ok chưa, mình hãy tiến hành thay vô. Để lỡ vấn đề gì mình thay vô rồi cái bàn phím mới nó lỡ có lỗi thì nó cực công cho anh em mình. Đây là thẻ M2, mình gỡ thẻ M2 ra luôn. Đây mình gỡ miếng bạc này lên và kéo nó ra. Ok, đây là thẻ M2, là cái ổ mà lưu trữ Windows và dữ liệu của chúng ta, cái chuyển này dòng đời mới. Rồi mình gỡ cái cáp bàn phím ra, cho USB boot phần mềm của mình thử, dán phím mới vào. Ok, để đúng vị trí thì chúng ta gắn vô. Rồi bây giờ mình tiến hành thử cái bàn phím này trước, mình mới thay thế. Rồi mình cắm nguồn vào. Dòng này không có cục pin thì mình cắm adapter vô là tự kích nguồn nha các bạn. Tại đây mình đè mình thử cái nút kích nguồn nó ok không. Ok, nút kích nguồn ok. Ok, mình chuẩn bị vô phần mềm USB boot. Rồi mình tiến hành mở cái phần mềm. Trong Windows Mini này không nhận chuột, tại cái bản này mình xài cái bản nó hơi cũ, nó không có driver. Rồi vậy mình dùng bàn phím. Rồi bắt đầu mình test chữ.
Ok, chơi bàn phím này ok rồi, mình tắt máy đi, tiến hành mình thay bàn phím mới này vào. Rồi chúng ta gặp lại, ta mở cáp màn hình ra, ta mở cáp bàn phím ra, ta để qua bên. Rồi muốn thay bàn phím này thì bắt buộc chúng ta phải tháo toàn cái main board này ra hết, chúng ta mới thay thế được bàn phím. Rồi các bạn muốn vệ sinh vô keo thì các bạn chỉ cần dỡ cái quạt này ra, đây nó có ốc đây, đây còn một con nữa. Ok rồi chúng ta tháo cái dắt nó ra, chúng ta vệ sinh cái quạt này cho sạch sẽ đi. Và muốn vô keo tản nhiệt thì chúng ta tháo 4 con ốc con CU thì chúng ta vô keo tản nhiệt. Đối với dòng máy này vệ sinh thì chúng ta chỉ cần tháo cái dắt pin này ra và tháo cái quạt ra là vệ sinh toàn men và cái quạt tản nhiệt là được rồi, không cần tháo hết men. Còn với các bạn mà muốn tháo cái men này để thay bàn phím thì chúng ta phải bắt buộc. Rồi kế tiếp mình tháo toàn bộ cáp luôn, phím cáp chuột nè, cái ngàm nó nằm phía sau nha các bạn, dòng này cái ngàm nằm phía sau, cái này cũng vậy luôn. Ok gỡ ra luôn, cái này là cái dắt lo, tháo ra luôn. Rồi đây là dắt cáp màn hình, mình tháo ra luôn, nắm giật về phía trên, về phía tay phải của mình. Ok lấy ra. Rồi trên đây có toàn bộ ốc mình cứ tháo ra hết. Dòng này bắt buộc mình tháo 2 bản lề luôn nghe các bạn. Bây giờ mình ưu tiên mình tháo cái bản lề của máy ra trước đây. Rồi xong ok. Mẹ bản lề này ra. Rồi để mình lấy toàn bộ nguyên cái mặt C main bàn phím này ra, mình để màn hình qua bên cho an toàn. Màn hình này là Full HD, giá nó hơi cao. Rồi kế tiếp mình sẽ tháo những con ốc còn lại. Đây một con, đây 2 con, kiểm tra còn đâu nữa không. Đây một con nữa, 3 con, đã hết rồi các bạn. Rồi chúng ta dỡ cái bo cáp USB này lên, nhấn nhẹ bo cáp luôn, rồi dỡ nhẹ lên. Rồi ok, vậy chúng ta đã lấy ra được cái main board của Asus này. Rồi mình sẽ tiến hành để qua bên. Rồi muốn thay bàn phím thì chúng ta phải cắt những cái chân nhựa đi. Bây giờ mình sẽ gỡ cái lớp keo này để coi dưới lớp này có chân nhựa không. Ok có. Rồi mình tháo ra luôn. Ok, để sang một bên luôn. Rồi đây nó có những cái miếng keo giữ này mình cắt luôn. Đây phím này khách nói là bên hãng đã có thay, nhưng mà tình trạng là mình giờ là còn y nguyên hết, và không biết lúc đó bên hãng nó thay bằng phím hay là thay nguyên cái mặt này. Mà nghĩ nguyên thay nguyên mặt này thì giá nó không có rẻ đâu. Đây, cái vấn đề đó của khách và bên hãng làm trước thì mình không nói gì, tại vì mỗi người mỗi công việc. Rồi mình đây mình sẽ chụp lại tình trạng bàn phím của khách, gửi cho khách, rồi mình mới tiến hành thay. Rồi bây giờ mình tiến hành cắt toàn bộ những cái chân nhựa rồi đi, mình mới lấy được cái mặt nhôm này ra, rồi mình mới lấy được cái bàn phím. Dùng kìm hoặc lưỡi dao hoặc bất cứ cái thứ gì mình cắt ra được. Mình hạn chế đây, mình nại ra luôn nha các bạn, nại vẫn được, mà thứ nhất là dễ cong cái mặt bàn phím này của khách. Cái thứ ba là sẽ bị đứt hết những cái chân nhựa, rồi mình thay bàn phím mới vô là mình không còn cái chân để hàn cho bàn phím của khách nó còn cứng được. Rồi bây giờ tiến hành mình cắt những chân nhựa đi. Mình cắt về để hồi nó còn cái chân nhựa để mình còn hàn được.
để bàn phím của khách nó vẫn cứng chắc, nó không phập phìu mà không bị rớt xuống chạm men. Tình trạng nếu mà chúng ta mà hàng không kỹ thì cái bàn phím nó dễ thụng men và dễ làm hư men. Lúc chúng ta đánh chữ thì cái bàn phím nó sẽ thụng xuống. Vì vậy thay mấy bàn phím này cửa hàng nó ăn công hơi cao thì các bạn cũng thông cảm nha. Thứ nhất là cực công, phải tháo ra toàn bộ cái máy của bạn. Cái thứ ba là vấn đề là nhạy cảm nhất là vấn đề khi tháo cái men của bạn. Bạn nói cái máy bạn đang chạy bình thường mà người ta thay bàn phím, lỡ người ta tháo ra vô tình cái men bạn nó hư hoặc là nó có sự cố gì đó thì lúc đó thì bên nào sẽ chịu trách nhiệm. Vấn đề nó hơi nhạy cảm, các bạn cũng thông cảm. Và quý khách hàng ví dụ mà cái máy mình có sao thì nói với thợ, không phải là mình nói gì một số máy khách ta có tình trạng là chập chờn lúc chạy lúc không, cái đưa cho mình cái mình thay bằng phím hay gì đó, nó quay qua lại cái của khách người ta không chạy, cái người ta nói với mình là lúc mà trước khi gửi mình đó, rồi gửi cửa hàng làm sửa đó là máy người ta chạy bình thường không bị gì hết. Cái đó đa số là anh em thợ, anh em cửa hàng thì đã gặp nhiều rồi. Còn cái đây là cái lời chân tình của mình nói với gửi quý khách hàng là cái máy mình có sao mình nói cho nó đúng vậy, để cho thợ người ta biết và người ta làm cho chính xác, và cái máy của bạn nó xài sẽ ổn định hơn. Và cái thứ ba đó là cũng do cửa hàng có uy tín hay không uy tín nữa, nói chung nó liên quan nhiều vấn đề lắm. Còn đối với mình làm ăn thì mình có sao mình nói vậy. Sau khi mình cắt toàn bộ chân nhựa, mình bắt đầu mình nãy cái miếng nhôm mình lên. Ok, mình đã lấy ra mặt nhôm. Dòng kế tiếp mình câu với mặt bàn phím. Có hàng chỗ nào không, có chân nhựa ngay chỗ nào thì mình làm dấu luôn để hồi chúng ta khỏi nhầm khỏi lộn. Đây, những cái chỗ này là hàng trên bàn phím để chúng ta hồi là hàng nhầm của cái trên cái mặt nhôm thì nó sẽ không được thẳng và đẹp lắm. Ok, để làm sao để nhận dạng để biết được cái nào là của bàn phím, cái nào là của mặt nhôm. Thì của bàn phím thì những cái chỗ chúng ta nãy đã cắt ra nè, những cái chân đó nè là chặt trên bàn phím, còn cái mặt này ở trên bàn phím thì nó sắc gạt, còn chỗ này nó dướng tay nè, thấy không các bạn nè, nó đậu lên trên là cái này của cái mặt bàn phím, còn những chân cạn ở dưới là những chân của cái bàn phím. Mình kỹ chút xíu nữa làm cái máy thay bàn phím cho của khách nó được cứng chắc và đẹp. Ok, giờ mình tiến hành mình tháo luôn cái miếng này ra luôn. Cái này là miếng điện bảo vệ chống nước vô, mình mở ra luôn, rồi mình gắn vô cái bàn phím mới. Ok, rồi chúng ta về cắt những cái chân nhựa trên của bàn phím đi. Cái này Cần Thơ hiện tại đang mưa bão các bạn, âm thanh không được tốt, các bạn thông cảm giùm mình nha. Sau khi mình cắt những cái chân hết, bây giờ mình tiến hành mình lại bàn phím lên, còn sót chân. Ok, xong rồi đó. Rồi vậy mình đã lấy bàn phím cũ hết ra sang một bên, tiến hành mình cho bàn phím vào, phím mới vào đúng vị trí. Ok, là đúng vị trí nha các bạn. Vậy là mình nhìn đã thấy rồi. Nếu các bạn nhìn không thấy thì các bạn ẩn cái miếng này vô lại cho đúng vị trí. Chỗ này vào đúng vị trí thì chúng ta câu lại những cái chỗ chúng ta làm dấu này rồi chúng ta hàng lại. Chỗ này tôi nhìn tôi biết rồi, nên tiến hành tôi sẽ hàng chân luôn. Đây là cái mũi hàng mình để dành mình hàng nhựa vỏ máy cho khách vào bàn phím. Đây mình tiến hành mình hàng các chân lại. Tránh hàng nhầm lên cái chân của cái mặt con nhôm trên nha các bạn. Rồi, ok.
ở đúng vị trí một lần nữa. Rồi tiến hành hàn tất cả các chân còn lại. Rồi sau khi mình hàn các chân các bàn phím xong rồi, mình tiến hành mình để cái miếng này lên để cho đúng vị trí. Đây, ok. Cái này bàn phím zin của khách đây nó dán vô đây thì mình gỡ miếng keo ra luôn. Rồi mình ấn vô cho đúng lại vị trí ban đầu. Rồi kế tiếp mình cho cái mặt nhôm của bàn phím vào, lòn cáp bàn phím vào cái khe này. Rồi, chúng ta cho mặt nhôm vào đúng vị trí, ấn cho nó xuống, cho nó sát với mặt bàn phím, xuống những cái chân ngủ chân nhựa này hết. Rồi tiến hành mình hàn. Rồi ok, vậy đã xong. Mình hàn tất cả các chân nhựa. Đây các bạn kiểm tra, bàn phím mình hàn vô rất là đều và gõ nó rất là cứng, chứ không phải gõ vô là bàn phím này phật phịu. Vậy là cứng chắc ha các bạn, vậy là an toàn. Ok, một số nơi xài keo đăng cày, keo giấy ẩn vô, mà lỡ các bạn mà đánh mà mạnh tay cái bàn phím nó rớt xuống cái men, nó chạm chập là rồi hư nguyên máy luôn. Cái này phải kỹ mới được, không kỹ là không được. Cái này gọi là cái không phải là tay nghề mà gọi là cái lương tâm nghề nghiệp. Rồi tiếp tục đây ra xong. Rồi mình dán lại cái miếng keo cấp điện này cho men. Ok, cho đúng vị trí. Rồi mình bắt đầu dán men bo lại vào, cho các cổng ưu tiên của tay trái vô trước. Ok, ở đúng vị trí. Rồi tiến hành mình bắt ốc cho men vào. Rồi, ok, đầu mình gắn cáp vào, cáp bàn phím. Ok, cáp mouse, cáp chuột để đúng vị trí là chúng ta đè ngàm xuống. Ok, đây, gắn lại cái dắt lo. Rồi xong, dây cáp anten của wifi. Rồi ok, nè mà chúng ta bật xuống, đèn này xuống cho vào đúng vị trí thành đây luôn. Ok, rồi mình dặn ốc lại. Rồi mình gắn cáp màn hình vào luôn để cho vào đúng vị trí. Rồi chúng ta nắm cho sát vô, không được hở nha các bạn, hở là chạm chập chết men trái màn hình liền. Rồi bước kế tiếp mình gắn luôn cái thẻ M SATA. Ok, những ốc bên bo USB lại. Rồi xong, mình gắn cái quạt tản nhiệt vào, gắn cái dắt quạt vô. Ok,
Rồi chúng ta để cái quạt vào đúng vị trí chân ốc, rồi ta tiến hành bắt ốc lại. Xong. Tiếp tục mình gắn cục pin của khách vào. Đây, ok. Tiến hành mình gắn pin vào đúng cái dắt để cho nó sát, rồi chúng ta đè cái miếng nhôm chặn này lên lại. Xong, vậy là ok. Rồi bước cuối cùng mình cho cái nắp mặt đê vào để đúng vị trí thì chúng ta bóp sát lại. Rồi bước cuối cùng là dàn ốc lại thôi. Ok, vậy đã xong, đã hoàn thành. Rồi, chúng ta tiến hành test vào pin để thử máy cho khách và test lại bàn phím. Ok. Ok, phím khách đã nhận đủ. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu các bạn có thấy có hữu ích thì nhớ cho mình xin một like, và các bạn nào chưa đăng ký kênh thì đăng ký kênh ủng hộ mình nhé, và bật quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Các bạn có cần hỗ trợ gì các bạn cứ bình luận dưới clip, mình sẽ xem và hỗ trợ các bạn. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem. Chúc các bạn thành công.